Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 149, sau khi cùng Thạch Hạo trò chuyện một hồi, Vân Hy đã quyết định chia tay nam nhân kia ở đây và rời đi trở về thiên nhân tộc. Thời gian qua đi, ở tại phế tích, thân hình của Thạch Hạo và Tề Đạo Lâm rất nhanh đã xuất hiện. Lúc này, hai người đang ngồi lại cùng nhau trao đổi. Nhìn lão sư, Thạch Hạo liền xin ông một ít pháp khí để có thể sử dụng để chiến đấu trong đại chiến 3.000 châu sắp tới. Nghe vậy, Tề Đạo Lâm mỉm cười, ông liền đưa ra một kiện pháp khí và đưa cho Thạch Hạo. Sau đó, ông nhanh chóng giải thích cho học trò hiểu về món đồ này. Thế nhưng, trong lúc giải thích, bất ngờ Tề Đạo Lâm lại nhắc về hai vị học trò khi xưa của mình. Điều này làm Thạch Hạo cảm thấy tò mò, anh ấy lập tức hỏi lại. Tuy nhiên, Tề Đạo Lâm chỉ nói hai tên đó là phản đồ khi xưa diệt tổ, ông không muốn nhắc tới. Bởi vậy, nói vài lời, ông cũng liền đổi chủ đề. Theo lời ông, đại chiến 3.000 châu chuẩn bị diễn ra, lần này sẽ có không ít thiên kiêu một đời đang dần xuất quan, hẳn sẽ là một cuộc chiến đẫm máu. Nghe vậy, Thạch Hạo rốt cuộc cũng nói thật cho Tề Đạo Lâm biết bí mật về tam thể đồng quan cùng 9 con rồng mình nhìn thấy ở tại phế tích tiên cổ. Nghe xong, Tề Đạo Lâm hai mắt sáng lên, ngay lập tức ông liền thúc giục Thạch Hạo kể lại toàn bộ. Sau đó, hai người quyết định lên đường. Rất nhanh, thời gian qua đi, Thạch Hạo và Tề Đạo Lâm đã ở tại khu phế tích tiên cổ. Thế nhưng, vừa khi hai người tới, bất chợt, nơi đây lại xuất hiện một đốm lửa màu xám bay lơ lửng trên trời cao. Thấy vậy, Tề Đạo Lâm cũng liền cầm tay Thạch Hạo cản anh ấy lại. Sau đó, bàn tay ông khẽ động, một đạo chú ngữ màu vàng tỏa sáng, nó cũng liền xuất hiện phóng thẳng về phía đốm lửa phía xa kia. Trong khoảnh khắc chú ngữ đi vào, đốm lửa chẳng những không giao tiếp mà nó còn tỏa ra một luồng năng lượng cực kỳ bá đạo lan tỏa ra nơi này. Thế nhưng, năng lượng kia lại ép về phía Tề Đạo Lâm chứ không nhắm vào Thạch Hạo. Bởi vậy, vị lão nhân kia liền tránh xa nơi này. Còn Thạch Hạo lúc này, chớp mắt anh ấy nhìn thấy ngọn lửa kia đột nhiên biến đổi. Sau một hồi, nó liền hóa thành một cái cây nhỏ. Cái cây này hết sức kỳ lạ, bao quanh nó chính là lôi điện, thậm chí còn rất giống cây liễu ở Thạch Thun khi xưa nữa. Tiếp đó, chùm lửa này lại biến hóa thành một con chim vỗ cánh, sau đó lao nhanh xuống hóa thành côn bằng bay vòng trong hư không xung quanh hắn. Thế vậy, Thạch Hạo trầm ngâm suy nghĩ, chùm hỏa diễm này có thể cảm ứng được pháp môn mà mình học qua, điều này khiến nam nhân kia bừng tỉnh. Thế nhưng, đang trong lúc Thạch Hạo cảm nhận cùng suy diễn thì bất chợt, ngọn lửa kia đột nhiên lóe lên rồi biến mất trong hư không. Thế vậy, Tề Đạo Lâm kinh ngạc liền chạy tới hỏi Thạch Hạo chuyện vừa xảy ra, đáng tiếc nam nhân kia cũng không nhìn thấy được gì. Lắc đầu cười nhẹ, Thạch Hạo cùng Tề Đạo Lâm liền đi tới vị trí mà tam thế đồng quan cùng 9 con rồng tọa lạc ở đó. Rất nhanh, khi hai người tới nơi, chiếc quan tài đồng kia đã liền tỏa ra một luồng kinh khí đáng sợ, ép hai người ngồi xuống mặt đất. Nhìn nó một lượt, Tề Đạo Lâm cũng liền lặng yên suy nghĩ. Sau một hồi, cảm nhận được áp lực của chiếc quan tài kia, Tề Đạo Lâm giật mình. Thế nhưng, ông vẫn chậm rãi đi tới. Tuy nhiên, so với Thạch Hạo, cảnh giới của ông cao hơn, thế nên sức ép cũng nhiều hơn. Phải mất một lúc, ông mới lại gần và cầm được vào nắp của chiếc quan tài kia. Dùng hết sức, ông liền mở nắp chiếc quan tài kia ra. Nhất thời, một màu vàng rực đã liền bao phủ lấy cơ thể của ông. Tuy nhiên lần này, dù cho ông sử dụng hết sức, thế nhưng vẫn thất bại. Bên ngoài, thấy lão sư cố hết sức vẫn không mở được, Thạch Hạo liền trợ giúp. Rất nhanh, toàn bộ bảo thuật trên người anh ấy phát sáng, dồn lực vào cánh tay, nam nhân kia cũng mạnh mẽ nắm lấy nắp quan tài. Bên cạnh, Tề Đạo Lâm cũng vậy, một màu vàng lóe lên. Ngay lập tức, ánh sáng kinh người bùng phát đánh thẳng vào chiếc nắp quan tài kia, hai người cứ thế dồn toàn bộ lực lượng trong cơ thể để mở nắp. Và rốt cuộc, sau một hồi nỗ lực, chiếc nắp quan tài kia cũng dần mở ra. Sau đó, một màu tím như sáng bừng lên, trong không gian kia xuất hiện một bóng người. Nhìn bóng người lơ lửng giữa không trung, Tề Đạo Lâm vô cùng kinh ngạc. Nhìn thật kỹ, ông nhớ tới một ít lời đồn, có lẽ đây chính là một vị cổ tăng. Tuy nhiên, khi hai người còn chưa phục hồi lại tinh thần thì trong quan tài đồng sáng rực như mặt trời kia lại tiếp tục lao ra một bóng người. Sau đó, không trung lại xuất hiện thêm những bóng người nữa, từng đạo ánh sáng kỳ ảo mang theo màu sắc khác nhau lóe sáng. Cuối cùng giữa không trung xuất hiện 10 thân ảnh đứng im tại chỗ. Sau đó, khi hỗn độn bộc phát, 10 bóng người lóe lên rồi biến mất bay ra khỏi nơi này. Nhìn thấy cảnh tượng đó, Tề Đạo Lâm thầm than một tiếng, sau đó liền mang Thạch Hạo nhanh chóng rời ra bên ngoài. Theo lời ông, 10 thân ảnh kia chính là 10 vị tiên, thế nhưng những người này đều không còn sống, không hiểu vì sao lại xuất hiện. Nghĩ tới đây, cả hai người xuất hiện một trận kinh hãi, thế nhưng hai người khẳng định trong quan tài kia vẫn còn ẩn chứa một vật gì đó. Nhất thời, hai người lâm vào trầm tư. Đến đây thì hết tập 150 Thế giới hoàn mỹ. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.